you kids down there, I was once a child with a dream, looking up to the stars. Now I'm an adult in a spaceship with lots of other wonderful adults looking down to our beautiful, beautiful Earth. To the next generation of dreamers, if we can do this, just imagine what you can do. Hey! Come on out, Richard. Cảm ơn các bạn đã xem các video khám phá bí ẩn của kênh Bầu Trời Tri Thức. Hãy ủng hộ chúng tôi bằng cách theo dõi kênh, share video của chúng tôi cho nhiều người cùng khám phá và comment ý kiến của các bạn dưới video của chúng tôi nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong các video khám phá tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.